Hello anh em, nay mình giới thiệu cho anh em cái mẫu lưỡi G hút thép trắng bên mình ha. Thì cái lưỡi này sẽ làm bằng thép trắng 1 ly 8 nha anh em. Lưỡi cũng rất là cứng cho anh em săn hàng thoải mái luôn. Cái này thì mình sẽ có size 3/0 và 5/0. 3/0 thì sẽ nhỏ hơn nha. Mũi ngạnh cũng rất là ok nha anh em. Lưỡi này làm bán thủ công thôi nhưng mà anh em nhìn cái độ hoàn thiện của nó cũng rất là tốt.